Còn với cây này Đấy chính là cây đau lưng à? cả. Nó hồng hồng. Là vẫn ở đây sáng rồi. Không phải Mùi gì? Mùi gì nó cứ hăng hắc ấy, như mùi tỏi ấy. nó sẽ khác với tỏi nữa. Wow. Mùi đậm ấy. Mùi nấu với gà xong là ăn rất ngon luôn. Thế hả? Gà cái cây có thể chứa đau lưng này, với lại nó có mùi vị rất là đặc trưng. Với lại hợp với lại gà thì ăn rất là thơm ngon. Còn đây có bây giờ ở trong bảng này còn mỗi cây này nó có từ rất lâu năm rồi. Này, hiện tại là không trồng được thôi, nó còn mỗi cây này thôi. À, thế cây này ở đâu có hả em? Ở Yên Bái này thì hầu như em đi khắp nơi thì em thấy mới có ở đây thôi, có mỗi cây này. Còn về như là chỗ khác là không có hay sao? Thế mình có cách nào để có thể trồng thêm cây này không? Này thì em chưa biết như nào để máy nữa nghiên cứu xem là cái rễ của nó có trồng được lên không ấy, thì mới trồng được. Nó không có quả đúng không? Cây này không có quả. Mà cây cao thế này, một cây như thế này thì phải trồng bao lâu mới được nhỉ? Cây này thì chắc phải cái này chắc mấy trăm năm rồi chứ. Từ lúc mình sinh ra với lại lớn lên đây là thường đã thấy cái cây này nó như này rồi. Rồi ông bà ông gọi là cái thuốc đau lưng ấy. Xong là cứ mỗi lần bóc vỏ này về hòn gà Là hết đau lưng. vâng. Cây to nó ở đây nó chết rồi, đây còn cây nhỏ. Thế à? Làm sao mà nó chết? Chắc là nó già quá nó chết. Ôi cái cây to này thì trồng khó rồi đúng không? Bây giờ cái lá của nó thì cũng ăn được. Nó cũng có tác dụng là chữa đau lưng à? Cái này lá thì gọi ăn thôi, còn cũng chắc là cũng có tác dụng đấy, hoặc là có đấy.